Chúng ta đang nói về khối Đông Âu. Khối Đông Âu ở đây không chỉ là một khái niệm về mặt địa lý mà còn là một khái niệm về mặt chính trị, quân sự và lịch sử. Về mặt địa lý đơn thuần thì Đông Âu là một vùng đất rộng lớn nằm ở phía đông của châu Âu, trải dài từ những bờ biển Baltic lộng gió của Estonia, Latvia, Litva, qua những vùng đồng bằng phì nhiêu của Ba Lan, đến những ngọn núi hùng vĩ ở Rumani và những bờ biển Adriatic lấp lánh của Nam Tư cũ. Đây là khu vực giao thoa giữa các nền văn hóa, nơi từng bị những đế quốc lớn như là Nga, Áo, Hung và Ottoman tranh giành qua hàng thế kỷ. Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, Đông Âu trở thành trung tâm của cuộc đối đầu giữa hai siêu cường, đó là Liên Xô và Mỹ. Các quốc gia ở đây là những người bạn thân thiết của Liên Xô và tạo ra một khối đồng minh được gọi là khối Đông Âu. Để hiểu rõ hơn về quy mô của khối này, chúng ta sẽ xem xét diện tích và dân số của những quốc gia thành viên vào thời kỳ đỉnh cao, khoảng từ năm 1948 đến năm 1989, khi khối Đông Âu ở đỉnh điểm của quyền lực và ảnh hưởng. Khối Đông Âu đôi khi còn được gọi là khối Xô Viết. Đây là thời kỳ 48 đến 89, thời kỳ mà thế giới bị chia thành hai phe như đã nói. Đông Âu là Liên Xô lãnh đạo, còn phía Tây thì do Mỹ và những đồng minh của Mỹ dẫn đầu. Những nước thuộc khối Đông Âu được gắn kết bởi những tổ chức như là Hiệp ước Warsaw. Đây là một liên minh quân sự để đối trọng với NATO, hoặc là Comecon, tức là Hội đồng Tương trợ Kinh tế. Ngoài các quốc gia Đông Âu, một số nước ngoài khu vực như là Cuba, Việt Nam và Triều Tiên, Mông Cổ đôi khi cũng được xem là một phần của quỹ đạo khối Đông Âu do mối quan hệ chặt chẽ với Liên Xô. Vào thời kỳ đỉnh cao, khối Đông Âu bao phủ một diện tích rộng lớn và dân số đông đảo, phản ánh rõ sức mạnh và tầm ảnh hưởng của khối này trên trường quốc tế. Hãy bắt đầu với trung tâm của khối Đông Âu, đó là Liên Xô. Liên Xô là anh cả của khối, không chỉ lãnh đạo mà còn đặt ra mô hình chính trị và kinh tế cho những nước khác. Liên Xô là một liên bang gồm 15 nước cộng hòa, trong đó có các nước Đông Âu như là Nga, Ukraine, Belarus, Estonia, Latvia, Litva, Georgia đóng vai trò quan trọng. Vào thời kỳ đỉnh cao vào khoảng năm 1970, Liên Xô có diện tích khoảng 22,4 triệu km vuông, lớn nhất thế giới, trải dài từ Đông Âu qua châu Á đến Thái Bình Dương. Dân số của Liên Xô vào thời điểm này ước tính khoảng 240 cho đến 250 triệu người, với Nga là nước cộng hòa lớn nhất, chiếm hơn một nửa dân số. Tiếng Nga là ngôn ngữ chính thức, nhưng mỗi nước cộng hòa trong Liên Xô đều có ngôn ngữ và văn hóa riêng, tạo ra một bức tranh đa dạng nhưng thống nhất dưới hệ tư tưởng. Tiếp theo chúng ta đến với Ba Lan, cũng là một quốc gia rất quan trọng của khối Đông Âu. Sau Thế chiến thứ hai, Ba Lan bị tàn phá nặng nề bởi chiến tranh, với hàng triệu người thiệt mạng và những thành phố lớn như là Warsaw gần như là bị xóa sổ. Liên Xô đã giúp tái thiết Ba Lan. Vào thời kỳ đỉnh cao, Ba Lan có diện tích hơn 300.000 km vuông, gần bằng diện tích của Việt Nam và cũng tương đương với kích thước của chính họ ngày nay. Dân số vào năm 1970 khoảng 33 triệu người. Một quốc gia khác không thể không nhắc đến là Tiệp Khắc, tức là Cộng hòa Séc và Slovakia ngày nay. Tiệp Khắc là một trong những nước công nghiệp phát triển nhất trong khối Đông Âu, với những thành phố như là Praha nổi tiếng về văn hóa và kiến trúc. Vào thời kỳ đỉnh cao, Tiệp Khắc có diện tích khoảng gần 130.000 km vuông và dân số hơn 15 triệu người. Tiếng Séc và tiếng Slovakia là hai ngôn ngữ chính thức, phản ánh sự đa dạng văn hóa của quốc gia này. Tiếp theo chúng ta đến với Đông Đức, hay còn gọi là Cộng hòa Dân chủ Đức, một quốc gia được xem là tuyến đầu của khối Đông Âu. Đông Đức thì tất nhiên nằm ngay sát với Tây Đức, là một quốc gia tư bản phát triển ở bên kia, và sự tương phản giữa hai miền của nước Đức là biểu tượng rõ ràng nhất cho sự chia rẽ Đông Tây. Vào thời kỳ đỉnh cao, Đông Đức có diện tích khoảng 108.000 km vuông và dân số khoảng gần 17 triệu người. Bức tường Berlin được xây dựng vào đầu những năm 1960, không chỉ chia cắt thành phố Berlin mà còn ngăn cách hàng triệu gia đình, trở thành biểu tượng của bức màn sắt. Đông Đức được Liên Xô hỗ trợ mạnh mẽ về kinh tế và quân sự. Hungary là một quốc gia khác ở trong khối Đông Âu. Vào thời kỳ đỉnh cao, Hungary có diện tích khoảng 93.000 km vuông và dân số hơn 10 triệu người. Tiếp đến là Rumani. Rumani dưới sự lãnh đạo của Ceausescu là một trường hợp đặc biệt trong khối Đông Âu. Vào thời kỳ đỉnh cao, Rumani có diện tích hơn 238.000 km vuông, dân số hơn 20 triệu người. Tuy nhiên, trong nước thì ông Ceausescu đã xây dựng một chế độ rất hà khắc. Bulgaria được xem là đồng minh thân cận của Liên Xô trong khối Đông Âu, thường được gọi là người bạn tốt của Moscow. Vào thời kỳ đỉnh cao, Bulgaria có diện tích hơn 110.000 km vuông, dân số khoảng 8,5 triệu người. Bulgaria tập trung vào nông nghiệp và công nghiệp nhẹ, nhưng nền kinh tế bao cấp khiến nước này phụ thuộc nhiều vào Liên Xô. Tiếng Bulgari là một ngôn ngữ Nam Slav, là cầu nối giữa văn hóa Bulgaria và các nước láng giềng.
Cuối cùng chúng ta có Albania, một quốc gia nhỏ nhưng có vai trò đặc biệt. Albania ban đầu là thành viên của khối Đông Âu, nhưng vào đầu những năm 1960, dưới sự lãnh đạo của Enver Hoxha, nước này đã rút khỏi Hiệp ước Warsaw, tức là Hiệp ước quân sự cũng như Tổ chức Kinh tế Comecon. Vào thời kỳ đỉnh cao trước khi rút khỏi khối khoảng năm 1955, thì Albania có diện tích là gần 30.000 km vuông và dân số khoảng gần 1,5 triệu người. Albania sau đó đã chuyển sang liên minh với Trung Quốc. Ngoài các quốc gia Đông Âu thì khối Đông Âu còn có những người bạn khác ngoài khu vực như là Cuba, Việt Nam, Triều Tiên, Mông Cổ, Lào, Campuchia, Angola hoặc là Mozambique. Tổng hợp lại vào thời kỳ đỉnh cao, tức khoảng năm 1970, khối Đông Âu bao gồm Liên Xô và các nước Đông Âu chính như là Ba Lan, Tiệp Khắc, Đông Đức, Rumania, Bulgaria, Hungary có tổng diện tích khoảng 23,5 triệu km vuông, chủ yếu nhờ diện tích khổng lồ của Liên Xô. Dân số tổng cộng của các quốc gia này khoảng 350 triệu người, với Liên Xô một lần nữa lại chiếm phần lớn. Về kinh tế, các quốc gia khối Đông Âu áp dụng mô hình kinh tế kế hoạch hóa tập trung, nơi nhà nước sở hữu hầu hết tài sản từ nhà máy, đất đai đến cửa hàng. Giá cả, sản lượng, phân phối đều do các nhà kế hoạch kinh tế quyết định. Comecon được thành lập để điều phối kinh tế giữa các nước, nhưng hệ thống này hoạt động không mấy hiệu quả, dẫn đến thiếu hụt hàng hóa, xếp hàng dài để mua thực phẩm và suy thoái kinh tế vào những năm 1980. Một số nước như Hungary đã thử nghiệm cải cách kinh tế, cho phép một số hoạt động kinh doanh tư nhân, nhưng nhìn chung, nền kinh tế bao cấp không thể cạnh tranh với nền kinh tế thị trường. Về quân sự, Hiệp ước Warsaw là trụ cột của khối Đông Âu, được thành lập để đối trọng với NATO. Liên Xô đóng vai trò lãnh đạo, các nước Đông Âu cung cấp quân đội, căn cứ và cơ sở hạ tầng. Sự sụp đổ của khối Đông Âu là một trong những chương sử bi kịch. Đến năm 1990, hầu hết các quốc gia Đông Âu đã ít quan hệ mật thiết với nhau, và Hiệp ước Warsaw chính thức giải thể vào năm 1991. Liên Xô cũng tan rã vào cuối năm đó, đánh dấu sự chấm dứt của khối Đông Âu. Bây giờ thì hãy cùng nhìn vào Đông Âu ngày nay. Sau hơn 30 năm, các quốc gia thuộc khối Đông Âu đã trải qua nhiều thay đổi đáng kinh ngạc. Ba Lan hiện là một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất châu Âu, gia nhập Liên minh châu Âu vào năm 2004, gia nhập NATO vào năm 99. Thủ đô Warsaw đã trở thành một trung tâm kinh tế và văn hóa sôi động, với những tòa nhà chọc trời và những khu phố lịch sử được tái thiết. Tuy nhiên, nước này cũng phải đối mặt với thách thức như những tranh cãi về chính sách dân túy và căng thẳng với EU về vấn đề pháp quyền. Tiệp Khắc cũ thì đã chia tách hòa bình vào năm 1993, hình thành Cộng hòa Séc và Slovakia. Cả hai quốc gia đều là thành viên của EU và NATO. Cộng hòa Séc nổi bật nhờ ngành công nghiệp và du lịch, đặc biệt là thành phố Praha là một trong những điểm đến đẹp nhất của châu Âu. Slovakia cũng phát triển mạnh, đặc biệt trong ngành sản xuất ô tô với các nhà máy của Volkswagen và Kia. Đức, bao gồm có Đông Đức cũ, thì đã thống nhất vào năm 1990, trở thành nền kinh tế lớn nhất châu Âu. Khu vực Đông Đức từng lạc hậu so với Tây Đức, giờ đây đã phát triển mạnh với những thành phố như là Leipzig trở thành trung tâm văn hóa và công nghệ. Dù còn chênh lệch kinh tế giữa Đông và Tây, nước Đức thống nhất là biểu tượng của sự hòa giải và phát triển. Bức tường Berlin giờ chỉ còn là ký ức với các bảo tàng và di tích nhắc nhở về thời kỳ chia cắt. Hungary cũng đã gia nhập EU và NATO. Budapest, thủ đô của Hungary, là một trung tâm du lịch và văn hóa, thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Trường hợp của Romania, họ cũng có là thành viên của EU và NATO với nền kinh tế phát triển mạnh, đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ thông tin và sản xuất. Tương tự là Bulgaria, từng là một người bạn thân thiết của Liên Xô. Dù vẫn là một trong những nước nghèo nhất EU, Bulgaria đã chuyển đổi sang kinh tế thị trường và đang phát triển du lịch, đặc biệt ở các khu nghỉ dưỡng ở bên bờ Biển Đen. Sofia, thủ đô của Bulgaria, là một trung tâm văn hóa với lịch sử hàng nghìn năm. Albania sau nhiều thập kỷ cô lập đã gia nhập NATO vào năm 2009 và là ứng viên gia nhập EU. Nước này mở cửa với thế giới, phát triển du lịch với những bãi biển tuyệt đẹp và các di sản văn hóa. Còn các nước vùng Baltic như là Estonia, Latvia, Litva từng là một phần của Liên Xô, giờ đây là những quốc gia cũng rất phát triển, gia nhập EU và NATO từ cách đây một vài thập kỷ. Estonia đặc biệt nổi bật về công nghệ và là quê hương của Skype. Đây cũng là một trong những quốc gia số hóa nhất thế giới. Latvia và Litva cũng phát triển mạnh với những thành phố như là Riga và Vilnius trở thành trung tâm văn hóa và kinh tế. Cuối cùng, chúng ta có những quốc gia từ Nam Tư cũ như là Serbia, Croatia, Slovenia, Bosnia, Montenegro, Bắc Macedonia. Slovenia và Croatia thì đã gia nhập EU, trong khi Serbia và các nước khác thì đang hội nhập dần. Ukraine từng là một phần của Liên Xô với diện tích hơn 600.000 km vuông và dân số khoảng 47 triệu người vào năm 1970, giờ là một quốc gia độc lập nhưng đối mặt với xung đột cùng Nga. Belarus thì vẫn gắn bó mật thiết với Nga. Đó là câu chuyện về khối Đông Âu, một khối từng có quan hệ rất là gần gũi với Việt Nam.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu mà cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.